Hi, xin chào tất cả các anh em đã quay trở lại với kênh Đạt Cái Bi của mình. Video ngày hôm nay mình sẽ đi quay cho mọi người xem cái hệ thống nước in ở trại của mình, cũng như là tham quan lại những cái góc nuôi cá của mình nha. Hôm nay thì mình có cập nhật thêm cái gì thì mình sẽ quay cho mọi người xem. Ok, bây giờ thì mời mọi người theo chân của mình. Mình ra ngoài nắng quay nên là nó hơi bị chói, mọi người thông cảm nha. Đây là cái thang để bắt lên trên máy tô. Mình để cái bồn nước cái bồn trữ nước thay nước cho cá ở trên đây, hơi cà lăm một xíu mọi người ơi. Ở đây là cái máy này hôm bữa mình quay cho mọi người xem rồi nè. Đây là cái máy phun sương. Mình sử dụng cái máy bơm tăng áp để mình phun sương ở trên mái tôn trại của mình để cho nó mát, nắng quá. Trên đây thì nó rất là đẹp nha mọi người. Để mọi người thấy những cái vòi nước phun sương không? Còn trước giờ chắc chưa bao giờ mình lên trên này mình quay trực tiếp cho mọi người xem. Có hôm bữa bay flycam quay sơ cho mọi người xem thì chắc mọi người xem nó không có rõ. Sau khi mà bật cái máy phun sương này thì mình sẽ lên mình kiểm tra, tại vì mấy cái bét phun sương này á, nó cho ra những cái tia nước khá là mịn. Trời ơi, nước nó văng vô máy luôn anh em ơi, khá là mịn. Nên nó là đôi khi nó cũng sẽ bị dính một xíu rác nó ngạt. Ví dụ như cái này nó hơi yếu nè, mình xả ra cho nó văng rác ra. Đấy, cái mình vặn lại thôi. Nó chỉ bị khoảng 1-2 cái gì đó. Lâu mà lên mình kiểm tra những cái mà nó ở đầu ngoài đây thì nó hay bị nè. Này là xả ra xong khóa lại, tiếp tục cái này rồi mình xả ra cái khóa lại nha, cho nước nó mịn. Đó, mọi người thấy mình mới vừa bật lên là cái máy tôn của mình nó đã được làm ướt hết rồi, thì nó sẽ không có bị nóng. Rồi mình leo lên đây mà vừa nắng nên mình quay hơi bị đuối. Ở đây là cái tấm pin năng lượng mặt trời của mình. Cái tấm này thì bị bể rồi nha mọi người. Mọi người thấy cái kính cường lực nó nứt, nó vỡ tan tành mây khói hết luôn. Hôm bữa có mấy ông mà bắn chim á, chim nó ngủ ở trên cái cây này nè, rồi mấy ổng bắn ná cái đây viên đạn bi mà bằng sắt nhỏ nhỏ á, nó bay lên trời xong nó rớt xuống lại, cái rầm một phát nè, nó làm cái lỗ bi nè anh em thấy cái lỗ này nó nhỏ không? Nó nhỏ xíu à, nó rớt vô ngay tâm này luôn. Cái lực nó quá mạnh, ví dụ như nó nhẹ thì nó văng vô ở giữa này không làm bể tấm pin này được, trong khi nó bắn lên trời mình nghĩ chắc cũng phải là mấy trăm mét á, xong rồi nó dội ngược viên bi xuống lại ngay tâm luôn, vỡ tan tành cái tấm pin này. Hôm bữa là mình có trích xuất camera lại rồi, mình có ra mình nhắc nhở nếu mà mình thấy ở xung quanh đây trên cái tài sản của mình nó bị hư hại một cái gì nữa là cho ra phường luôn nha anh em, chứ mình không có nhìn đâu nha. Đó, mình mục đích là mỗi sáng mình bật cái phun sương lên rồi mình lên trên đây kiểm tra mấy tấm pin này luôn nè. Mấy ông nội này báo không biết là ăn gì, ba con chim sẻ nó nhỏ xíu vậy đó mà bắn ăn làm chi, đúng không? Làm mà tổn hại tài sản của người khác. Trên kia thì mình cũng có lắp luôn nha, trên đó lắp 3 vòi để cho cái nhà mình nó mát. Hôm bữa thì mình lắp lên trên cái đỉnh luôn kìa, nó mát 2 mái. Nhưng mà anh em biết sao không? Cái nước ở trại của mình á, giống như nước ở dưới hồ cá anh em thấy á, nó sẽ bị đóng cặn canxi. Thì mấy cái trắng ngoài đây nè là cặn canxi đó anh em. Mấy cặn canxi đó thì nó làm giảm cái độ mà hấp thụ ánh sáng cũng như là của cái tấm pin này đi, thì nó sẽ giảm hiệu suất. Vài bữa nó sẽ dời mấy cái tấm pin này ra ngoài sau luôn. Cái thứ nhất là để cho nước không tạt vô, cái thứ hai là né xa cái cây ra. Chim nó ngủ ở đây là mấy ổng rình ấy, cỡ khuya mấy ổng đi bắn chim á, rồi chống pin của mình nữa. Rồi ở đây là cái mái tôn trại chính của mình nha. Trại này thì khoảng 100 mét vuông thôi mọi người, không nhiều đâu, nhưng mà mình bố trí sắp xếp hồ á, nó gọn gàng thì mình chứa được nhiều hồ hơn. Còn đây là cái mái tôn phía trước phòng cá VIP của mình. Đây, trên đây thì không có cần bắt phun sương nha, tại vì cái này mái tôn nè, rồi dưới này là có một lớp la phong nữa, rồi xung quanh mình đóng gạch men. Phía dưới kia là mình có ốp cái tôn vào trong tường á, và giữa cái tôn với cái tường như thế này nè, giữa cái tôn với cái tường thì nó sẽ có thêm cái miếng cách nhiệt, nên là nó khá là mát. Rồi bên đây là cái mái á, hôm bữa mình làm sau cho mẹ mình. Cái mái này thì tốn cỡ 100 khoai. Và hôm bữa pin nó cũng pin bên kia nó không có đủ điện để mà mình xài điều hòa nè, rồi máy oxy, quạt công nghiệp các thứ. Mình lắp thêm pin ở bên đây nữa. Cứ mỗi sáng phải lên đây kiểm tra thôi. Hy vọng là không có cái gì mà
nó gây thêm cái trắc trở cái suy nghĩ cho mình nữa anh em ơi, quá mệt mỏi. Mấy tấm pin này nguyên vẹn hết nha. Ở đây lắp thêm 5 tấm, phía trước kia là 6 tấm, là tổng 11 tấm. Và cái chính mà mình muốn quay cho anh em xem ngày hôm nay á, đó chính là đây, siêu phẩm một cặp máy bơm này đó. Ở trên đây 2 bồn nước, 2 bồn này thì mình chỉ có là một bồn cá thôi nha. Bên đây là cái bồn này là bên nhà, bồn nước nhà có pha tự động, thế nước thì nó sẽ tự bơm. Còn cái bồn cá này bên đây thì mình cũng lắp cho nó một cái máy bơm luôn. Máy bơm này mới mua luôn đó anh em, mới lắm đã. Rồi mình cũng lắp pha tự động ở đằng kia luôn, cái trắng trắng á anh em. Thì khi mà mình thay nước cá nó xuống còn cỡ 1/3 bồn á, thì cái phao đó nó sẽ kích hoạt và cái máy bơm này nó chạy, nó sẽ hút nước bên cái bồn này hút qua. Chứ mình nói xuống luôn tới dưới giếng thì nó hơi xa, nên là cái máy này đặt ngay đây rồi để nó hút nước bên bồn này qua nè. Hôm bữa mình cũng tính tự lắp một mình, nhưng mà mình thấy nó quá là lâu, với lại nó quá nhiều đồ mà mình không rành nữa. Ví dụ như mấy cái này nè, mấy cái này giờ gọi tên là gì mình cũng không biết nữa. Thì hôm bữa mình có chủ nhật á, mình có nhờ thêm cháu mình nữa, là 2 cậu cháu làm từ 7 giờ sáng cho tới 12 giờ rưỡi trưa mới xong luôn. Trời, ở trên đây nó nóng kinh khủng luôn, làm xuyên trưa luôn á. Xong rồi tầm khoảng 1 giờ xuống rửa tay rửa chân các thứ rồi mới ăn cơm. Quên, đây là một cái máy bơm đẩy. Thì cái mục đích của nó là sử dụng để hút nước bên cái bồn nhà qua bên bồn cá. Còn đây là một cái máy bơm tăng áp đó. Đây là một cái bầu nén khí của nó nè đó. Máy này Panasonic nha, máy này cực kỳ trâu luôn. Cái máy này á, thì nó sẽ hút nước ở trong cái bồn cá, nó chảy lên đây, lên trên ống này, rồi nó đi qua cái máy bơm, đi qua máy bơm xong máy bơm nó hoạt động, nó nén khí ở đây, nó tạo cái áp lực trong cái đường ống này, và đường ống này nó chảy xuống dưới trại, thì nó sẽ giúp mình thay nước nhanh hơn. Mình không có còn phải chờ quải đậu nữa anh em ơi. Hồi bữa là mấy cái tầng mà tầng 4, tầng 5 ở trên cao á, thì lúc đó là nó chưa có máy bơm, thì mình sẽ nhờ vào cái trọng lực. Ví dụ như cái bồn này ở trên cao thì nó sẽ chảy nước xuống dưới trại của mình đó. Như cái tầng 1, tầng 2 á, thì nước nó chạy cũng ổn, cũng không gọi là mạnh nhưng mà nó ổn. Cái lên tầng 4, tầng 5 nó chạy chậm cực kỳ luôn. Thêm một phần là cái đường ống mình đi xuống dưới trại nó cũng hơi xa, nó cũng qua cũng khá nhiều là cái co cái tê, và mình cũng đã tối giản những cái co cái tê đó, mình giảm bớt rồi. Những cái nào cần thiết thì mình mới để co để tê thôi, còn không thì mình sẽ cố gắng mình cho cái đường ống mà trại mình nó đi một cái đường thẳng đó. Thì nó thay nước, mỗi lần thay nước là lúc nào mình hút cạn xong là mình cũng phải chờ nước nó chảy vô trong cái hồ cá của mình cho nó đầy, rồi mình mới đi làm việc khác. Thì hôm nay đầu tư luôn cái máy này chắc gần 2 khoai. Máy này gần 2 củ khoai đầu tư luôn, đỡ tốn thời gian của mình để mình đi làm việc khác. Chẳng hạn như mình vô mình edit được một cái video cho anh em xem, hay là đi quay thêm một cái video mới, hay là để thời gian tư vấn khách hàng. Đây là mấy cái dây mướp. Cái dây mướp này chắc vài bữa mình phải gỡ bỏ, mình cho nó bò qua chỗ khác. Tại vì bên cái bồn cá này á, để quay luôn bên trong cái bồn cá cho mọi người xem nha. Đi qua đây. Vì cái bồn cá của mình đó là mình có cho chạy lọc trong đó, nên nó là mình muốn mở cái nắp bồn ra để cho nó thoáng cái bồn, chứ không nó sẽ bí hơi trong đây nè, nó hầm trong đây. Ở trong đây thì mình đơn giản lắm nha mọi người thấy nó có sọc oxy đây nè, nhưng mà không chỉ là đơn thuần là sọc oxy nha. Ở đây là mình sử dụng cái lọc VS 200A, lọc của hồ cá mình đó. Đấy, lọc thì mình bỏ 2 cái lọc vào trong đây. Ngoài ra trong đây thì mình cũng có luôn có bỏ vật liệu lọc. Biết sao lấy lên cho mọi người xem đây. Trời, gì cước nó cứa vô tay. Đây mọi người thấy nè. Trong đây là có vật liệu lọc neo nè, rồi bên đây là một cái túi matrix siêu to khổng lồ luôn. Đó, nặng quá. Nó nặng thiệt anh em. Thì trong cái bồn này trữ cũng khá là đơn giản, tại vì nước ở cái giếng của mình nó khá là tốt. Cái lọc này hôm bữa là mình cũng mới vệ sinh một lần,
Mình xài cái lọc này tầm khoảng 2-3 tháng vậy đó, mình vệ sinh, mình bóp ra thì nước nó khá là vàng. Lúc đầu nước một thì nó nâu, tại vì cái nước giếng á, nó sẽ có cái phèn nhẹ, bất kể ở đâu cũng vậy thôi anh em. Nước giếng thì nó sẽ có phèn rồi, tại vì nó từ đất lên mà, chứ nó đâu phải là giống như nước thủy cục đâu. Nước giếng thì nó sẽ tốt hơn so với nước thủy cục, tại vì nó không có sử dụng hóa chất để mà làm sạch nước. Trong nước giếng á, thì nó có rất là nhiều vi sinh có lợi cho cá rất là nhiều. Nếu mà bị ô nhiễm, ví dụ như là nhiễm khuẩn E. coli thì nó mới là cái vi khuẩn có hại thôi, chứ còn ngoài ra nước giếng nó ok hơn nước máy rất nhiều. Ví dụ như nước giếng mình cần thiết quá, mình vừa bơm lên xong rồi cái mình chăm vô hồ cá của mình luôn thì nó vẫn ổn hơn so với nước máy. Nước máy anh em phải trữ cà lo đúng không? Trời ơi, anh em nhìn cái vòi phun sương của mình rồi đó, nó như là bão táp phong ba, gió thổi nó quay cuồn cuộn luôn nè. Chắc để xuống mình giảm bớt nước lại. Hôm bữa thường đó là gió ở dưới hướng này nè, nó đi lên đây, nhưng mà mấy này là gió gọi là gió nam thì nó sẽ ngược lại, nó từ trên nó xuống, nó bay xuống dưới nhà hàng xóm. Bữa hàng xóm mới qua mắng vốn xong, phơi đồ xong cái cỡ 4 giờ chiều nó bay xuống, nó làm ướt hết trơn đồ luôn. Phơi nắng một ngày đúng không, tới chiều là nó bay ngược xuống, nó làm ướt. Thì mình sẽ giảm nhỏ lại để cho nước nó vừa đủ, nó phun lên trên cái tô mình thôi, không cho nó đẩy cao như vậy nha. Và ok, ở trên đây anh em có cần thắc mắc về cái vấn đề gì về cái việc mà nguồn nước rồi trữ nước cho cá bảy màu thì anh em có thể là tham khảo cái cách này của mình, hoặc là anh em muốn làm nó kỹ hơn thì anh em có thể là dựa vào cái cách này để anh em làm ha. Còn mình thì nước của mình nó quá ổn rồi. Để mình cho anh em xem một cái xét nghiệm, mấy cái bản mà xét nghiệm hôm bữa người ta gọi mình ra lấy á, mà mình không có đi ra Đà Nẵng được. Xong cái mình nói người ta gửi file qua Zalo giúp mình đi, cái mình tải file đó về mình lưu vào đó thôi. Đây, hồi trước á là cái pH á nó rất là kỳ cục luôn. Mình nghĩ là mọi người không nên tin vào những cái mà xét nghiệm pH đơn thuần như là một cái bút đo pH. Bút đo pH mà nó tầm khoảng vài chục ngàn, trăm mấy 200 ngàn là đo pH không ăn thua. Những cái cao hơn thì mình chưa trải nghiệm, nhưng mà những cái cây thấp là không ăn thua nha. Rồi tiếp theo là mình sử dụng đến cái dung dịch đo pH. Không biết là nó hết hạn sử dụng chưa, nhưng mà mình thấy là nó vẫn còn ổn để mà đo đó. Thì mình mua cái bình dung dịch đo pH đó về mình đo, thì cái cái pH trong nước của mình á, nó trên 10. Ví dụ như trên cái thang màu đo của cái dung dịch đo pH, ví dụ như nó sẽ có màu vàng là pH 5 chấm, hay là màu xanh lá là pH 6 chấm, rồi màu xanh lơ lơ là 7 chấm, rồi xanh nước biển là 10 chấm chẳng hạn như vậy. Thì mình đo nó toàn là xanh nước biển không, trên 10 chấm. Cái dung dịch đo trên 10 chấm. Còn cái bút đo pH nó để cũng 10 chấm, 11 chấm. Mình thấy hoang mang quá. Xong cái mà thôi kệ đi, lúc đó mình nuôi cá nó cũng ổn mà mình cứ nuôi thôi. Cái sau này mình mới đi xét nghiệm luôn, mình đo pH cho người ta xét nghiệm pH. Ở đây là mình đem nước giếng của mình lấy một cái canh 5 lít. Mình mang canh 5 lít mình chạy ra ngoài Đà Nẵng. Hôm đó là bỏ hết buổi sáng không làm gì luôn, chỉ dậy sớm để mà múc nước đem ra ngoài cái trung tâm kiểm soát bệnh tật ngoài Đà Nẵng. Thì cái trung tâm kiểm soát bệnh tật này thì ở mỗi tỉnh nó đều có nha, mọi người xét nghiệm ở đó nó rất là ok, rất là uy tín luôn. Thì mình xét nghiệm ra xong nó pH nó chuẩn để nuôi cá luôn anh em. Trời, vậy mà hồi trước giờ đo nó cho ra kết quả to lao không, nên là mình đo là chỉ để tham khảo vui vui thôi. Còn muốn chắc hơn, rõ hơn từng chỉ số thì mọi người có thể là mang nước đi xét nghiệm nha. Ok, thôi hôm nay ở trên đây thì mình chia sẻ về cái vấn đề nguồn nước vào, nguồn nước in, rồi trữ nước như thế nào rồi nè. Để chắc để xuống dưới mình quay cho mọi người xem sơ luôn. Nay thì cũng khá là nhiều việc, cái đó mới làm xong đó nè, chưa có dọn xuống nữa. Rồi đi qua đây, dưới đây là mấy cái chuồng chim của mình. Chim này ở đây mình nuôi cho vui thôi, còn mình hợp tác mình làm với người ta dưới kia nhiều hơn. Tại vừa chăm cá rồi chăm chim nữa, đút chim ăn nó cực lắm anh em ơi. Chim con cứ khoảng độ đâu nửa tiếng cái phải đi đút nó ăn, cực chết luôn. Để cho người ta nuôi thôi, mình hợp tác. Rồi có chim thì mình chia cho anh em.
Ở đây là những cái ao cá huyền thoại của mẹ mình nè. Đây mọi người xem sơ qua này, mẹ mình chăm cá đủ cái góc nuôi hết. Bên đó là những cái mương cá huyền thoại rồi. Chỗ nào cũng là thùng để mà nuôi cá nha. Mình đang đi móc cutter để ấp lại bình mới đi chứ. Cái truồng này thì mới lấy hôm qua, lấy kỹ thôi anh em ơi, cho nó ăn hết lấy tiếp, này muốn hết rồi đó. Này khó dữ ta. Rồi mình xả ra nè, mình mót ater nè. Đó, mọi người mót lại lần nữa thì cũng khá là tiết kiệm nhé. Chứ mình ấp ater mà 36 tiếng mình thu hoạch một lần xong cái mình bỏ luôn thì nó hơi phí. Nói chung đợt này mình trở lại đây là mình cũng phong độ nhiều hơn rồi đó mọi người. Tại vì mình đã giải quyết được những cái khổ tâm mà hồi trước giờ chết cha rồi, giăng trứng qua rồi. Giải quyết được những cái khổ tâm mà trước giờ mình lơ là mình bỏ qua, như chẳng hạn là cái vụ mà cá nó bị cháy đuôi á. Lúc đó là mình làm cá giống thôi, với lại hồi đó là mình không cái chịu tìm hiểu kỹ. Tại vì mọi người biết sao không, lúc trước đó là mình nuôi cá giống, những cái dòng cá mà mình thích, nó cũng như là những cái dòng cá mà nó hot ở trại của mình thì bắt đầu mình nuôi thôi. Thì ví dụ như ở trên đây là 200 hồ, với ngoài sau 100 hồ kính nữa là 300 hồ, thì mình nuôi đâu đó tầm khoảng 4 đến 5 dòng thì cá nó quá trời quá đất, mà mình đâu cần phải đi nghiên cứu là cá nó thế này thế kia đâu. Đấy, xong cái mình cứ nuôi thôi, cá đến tầm khoảng tháng rưỡi 2 tháng là mình bán cũng sạch hết rồi. Xong cái mình thả lại lứa khác, còn những con mà nó xấu xấu vừa vừa thường thường thì mình thả thủy sinh luôn. Lúc đó cũng không quan trọng lắm, nhưng mà bây giờ thì mình mới bắt đầu mình đi tìm hiểu, mình nghiên cứu cái vụ này trong vòng mà 3 tháng vừa qua mình stress cũng nặng luôn. Hồi đầu năm á là stress vì cái kênh của mình nó bị cảnh báo, là stress thứ nhất. Xong cái stress thứ hai là lúc đó là mình mới chững lại, mình nuôi nhiều dòng cá ở trên hồ kính này lên thì bắt buộc là số lượng của mỗi dòng nó phải giảm lại rồi, mà lúc đó là chưa kịp chia cá cho anh em là cá nó đã bị cháy đuôi, thì mình cũng stress tiếp một đợt nữa, rồi nghiên cứu ra nay là tụi nó ổn rồi nha. Cá thì rất khỏe, rất sung luôn. Ok, thì để mình ra ngoài trước mình quay cho mọi người xem cái này nữa. Ở đây mình mới đầu tư một cái máy phát điện. Máy này là hàng bãi Nhật luôn á mọi người. Cái máy này Tuyển gửi ở Bình Dương về, rất là chắc chắn luôn. Cái này á thì mình sẽ sử dụng trong những cái lúc mà cúp điện bình thường nè, hay là những cái lúc người ta bảo trì, người ta sửa chữa điện á, không có điện thì mình bật cái này lên mình xài để mà chạy oxy, rồi có đèn ở bên trại để mà sinh hoạt làm việc bên đó. Đặc biệt cái máy này á, là nó sẽ giúp mình trong những cái lúc mà mưa bão. Bây giờ là 6 giờ chiều ngày 29 tháng 10, nước lụt nó lớn lại này mà. Hiện tại thì nó cũng đã vô trong nhà mình rồi. Và cái đợt này mà nó trở lại á, là nó lớn hơn so với cái ngày hôm trước nha anh em. Nước bắt đầu nó tuôn vào trong những cái khe cửa như này. Mình cũng có che nhưng mà không thể nào mà che hết được. Này mình cũng che vô mà nước nó cũng vẫn tuôn vô luôn. Mình đang chuyển mấy cái thùng xốp này xuống đây. Này là thùng xốp đóng cá. Mình chuyển xuống đây để cái thùng xốp nào, từ cái hồ cánh nào mà nó bị thấp á này, thì mình sẽ cho nó vô trong cái thùng xốp đóng cá đó, cộng với mấy cái thùng kem này nha. Bây giờ coi như là không làm được gì nữa rồi.
kéo đến. Như ví dụ như cái mùa lụt vừa rồi á, là cúp điện 5 ngày liên tiếp, mình trở thành người tối cổ luôn, mình không biết một cái gì ở xung quanh ngoài cái trại cá của mình không liên lạc được với mọi người luôn. Trời ơi, cái khoảng thời gian đó nó rất là kinh khủng, nên là thôi năm nay mình chịu hết nổi rồi. Bây giờ mình nó có xảy ra một cái sự cố gì đó thì mình cũng sẽ luôn ở trong cái trạng thái chủ động để mà mình chiến với tụi nó. Nói chứ lụt vừa rồi ở trong trại mình đó là nước nó cao tới đây nè mọi người, nước nó cao tới đầu gối luôn á, là mấy cái thùng xốp này là nó nổi lên bờ nè, đó mọi người thấy không, nó cao gần hơn cái thùng xốp này một gang tay, cái thùng xốp nổi lên bờ hết trơn luôn. Video này thì chắc cũng khá là dài rồi mọi người, video này chủ yếu là chia sẻ với nói chuyện với mọi người thôi, chứ mình chưa có quay cá cho mọi người xem rồi mọi người ngắm cá được. Ok, thôi video sau thì mình sẽ quay về cá nhiều hơn để mình chia sẻ với tất cả mọi người nha. Dưới đây là khu vực cá giống, nó cũng đẻ đó kìa, mình chưa có thả lên trên hồ kính. Con mái con rét này cái bụng nó to chà bá lửa luôn rồi nè, quá dữ luôn. Rồi ok, cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video này. Nếu mọi người thấy video này hay thì hãy nhấn một cái nút like để ủng hộ mình, và nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video sau nha. Bây giờ thì mình sẽ tranh thủ mình đi đóng cá, mình gửi đi cho khách. Mấy này thì cái lượng đơn ở bên trại mình nó cũng hơi ít, tại vì mình ít ra video là cái thứ nhất, với cái thứ hai là mình cũng ít ra những cái video cá bán, cho nên là mọi người cũng không rõ là Đạt này nuôi cá nó có bán cá không nữa, hay là nó chỉ đi sỉ thôi. Thì mình vẫn có gửi lẻ đi cho tất cả các anh em ở trên cả nước, cũng giống như là mình chia sẻ cá giống nè, rồi cá mình gửi số lượng sỉ mình gửi đi ra nước ngoài nữa. Thì mọi người cần thì ủng hộ cho trại của mình nha. Ok, bây giờ mình tranh thủ mình đi đóng đơn, bây giờ cũng 10 giờ sáng rồi, đóng đơn tranh thủ, chứ để cỡ 11 giờ là shipper chỗ mình là họ về rồi đó anh em, họ về sớm lắm. Ok, bye bye tất cả các anh em nha. Video sau thì mình sẽ quay về cá nhiều hơn để cho mọi người xem, và cũng như là chia sẻ những kinh nghiệm nuôi cá biển mạo. Ok, bye bye.